lại khăn nào mai thừa sau làm. Đâu đút keo cho hai đai đi. Nhớ cho là để cái đầu xoáy hợp lý tí, còn xoáy đó là rơi xuống xoáy kia xếp một tí là rơi mẹ tầng dưới là mất công dùng đấy. cái tỉa cái vữa cái búa nó có một cái mụn ở cái ống, có cái mụn này cả cái nó bám ống đấy.